Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Để cho những món chay thêm phong phú thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức món pate chay. Pate chay làm rất là đơn giản và hương vị thì Diễm thấy ngon lắm luôn. Nguyên liệu để làm nên món pate chay này cũng rất là đơn giản và dễ tìm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món pate chay với Diễm nha. Nguyên liệu chính để làm món pate chay này chính là nấm, và một trong những loại nấm mình nên có đó là cái nấm Puccini này. Nấm này là nấm của Ý nha, và nó dạng khô. Công thức này mình cần 35g, và bây giờ mình cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh, 200ml vào, mình ngâm để cho nấm nó mềm. Thời gian ngâm nấm thì khoảng 30 phút. Trong 30 phút thỉnh thoảng mình sẽ mình đảo lên để cho nấm nó được thấm đều nước nó nhanh mềm hơn. Để ở đây, bây giờ Diễm đi giới thiệu thêm những cái loại nấm khác. Ở đây Diễm có tổng cộng là 370g nấm. Mình làm sao cho tổng cái lượng nấm nó là 400g là được ha, cộng thêm cái nấm khô hồi nãy đó. Thì Diễm có cái nấm mỡ trắng nè, tiếp theo là nấm mỡ nâu. Ở đây Diễm có thêm là nấm shiitake, mình cũng có thể dùng nấm hương khô mình ngâm nước vẫn được nha. Và cái nấm cuối cùng này đó chính là nấm bào ngư, mình cũng có thể dùng nấm đùi gà ha, nấm rơm đều ngon. Nấm thì mình không có cần rửa, nhưng mà mình phải dùng cái bàn chải hoặc là cái chổi cái cây cọ cũng được, mình sẽ phủi cho những cái bụi hoặc là đất nó sạch đi. Rồi bây giờ mình cắt nấm nhỏ nha, cái phần cuống này thì mình cắt mình bỏ bớt. Mình không có cần phải cắt cho nó nhỏ lắm đâu, Diễm cắt ra thành từng lát như vậy. Rồi mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy để khi mà mình xào nó sẽ thấm và nó thơm hơn. Công thức pate chay này thì Diễm được anh Phi Hùng chỉ cho Diễm cách làm. Diễm và anh Hùng cũng bàn luận để làm sao cho cái công thức pate này nó được ngon nhất. Vì vậy khi mà làm xong thì Diễm thấy hài lòng lắm. Diễm có một cái củ hành tây, Diễm cân được là 150g. Mình sẽ lột vỏ rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ nha. Tiếp theo mình có tỏi, nếu mà mình ăn chay mình không ăn được tỏi thì mình có thể thay bằng cái baro nha. Tỏi thì 3 tép, Diễm cân được 15g, mình đập dập, sau đó mình cũng băm ra cho nó nhuyễn như vậy. Nấm sau khi mà mình ngâm khoảng 30 phút mình nhìn ha, mình thấy nó đã mềm ra. Và cái nước cái nước nấm này nè, nó cũng có cái màu nâu. Thì bây giờ mình sẽ vớt nấm ra nha, để mình mang mình đi xào. Khi mà vớt ra thì mình cũng không cần phải vớt cho thiệt là ráo nước ha. Còn cái nước nấm còn lại này, bây giờ mình để sang một bên, để tí xíu khi mà mình trộn cái hỗn hợp pate mình sẽ cho vào, nó sẽ rất là thơm. Bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào đây 3 muỗng canh dầu ô liu. Nếu mà mình không có dầu ô liu thì mình thay bằng dầu ăn thường cũng được. Rồi mình cho tỏi và hành vào. Mình để cái lửa lớn nha. Và bây giờ mình xào cho cái phần hành tỏi này nó vừa thơm. Lưu ý là nó chỉ vừa thơm thôi, chứ mình đừng có xào cho nó vàng. Vì tỏi nếu mà nó vàng quá thì nó dễ có cái vị đắng. Đó, Diễm thấy vừa thơm rồi thì mình sẽ cho cái nấm khô hồi nãy mình đã ngâm vào mình xào trước. Mình đảo lên nha, tránh cho hành tỏi nó bị cháy đó. Mình cũng giữ cái lửa lớn ha, mình đảo thiệt là đều tay. Thời gian thì khoảng chừng 15 cho tới 30 giây à. Rồi mình tiếp tục mình cho những cái loại nấm còn lại vào luôn. Vẫn giữ cái lửa lớn nha, mình đảo thiệt là đều. Đảo ở bên dưới nữa để tránh cho nó bị cháy đó. Sau khi mà mình đảo khoảng 10 cho tới 15 giây thì mình cho nước tương, 1 muỗng canh. Nước tương thì Diễm dùng cái nước tương chấm, vì vậy nó không có mặn nha, cái vị nó rất là dịu và nó ngọt. Diễm dùng cái hiệu này. Và mình cho thêm 1 muỗng canh hạt nêm nấm. Hạt nêm nấm thì Diễm dùng hiệu của Maggi. Rồi bây giờ mình sẽ xào cho cái nấm này nó thấm cái gia vị, đồng thời nó cũng chín sơ ha. Mình vẫn giữ cái lửa lớn để mình xào nha, như vậy thì nấm nó không có bị ra nước nhiều. Mình xào cho tới khi mà mình thấy là nấm nó giống như nó xèo xuống như vậy. Và cái màu nó hơi trong, rất là thơm luôn, thì mình nhắc khỏi bếp liền. Mình cũng đừng có nên xào lâu quá. Nhắc khỏi bếp thì mình đảo sơ. Rồi bây giờ mình để ở đây cho nó nguội khoảng chừng 5 phút thì mình mang đi mình xay.
Để tạo cái độ béo bùi cho pate á, thì Diễm có thêm cái này là đậu gà. Mình mua đậu gà sẵn trong lon như vậy rất là tiện. Một lon á, thì nó có trọng lượng là 439 gram. Mình sẽ bỏ cái phần nước đậu gà đi nha. Nếu mà mình muốn tự nấu đậu gà này cũng được, mình nấu cho cái đậu nó mềm, nó bùi là ngon. Để cho pate chay này nó được nhuyễn thì Diễm dùng cái máy xay này và mình dùng cái lưỡi dao bằng sắt. Còn nếu mà mình không có máy xay á, thì mình cũng có thể băm hoặc là mình giã đều được. Mình cho đậu gà vào nè. Tiếp theo mình cho cái phần nấm mình đã xào vào chung luôn. Dưới công thức này á, thì Diễm xay một lần luôn là vừa đủ cái cối xay. Mình nêm thêm vào đây 3 gram muối là 1/2 muỗng cà phê và 6 gram đường là 1 muỗng cà phê đầy. Rồi bây giờ mình xay cho nó nhuyễn thôi ha, làm rất là dễ dàng. Lúc xay á, thì mình thỉnh thoảng á, mình nên mở ra và mình đảo lên, tại vì thường nó sẽ nhuyễn ở bên dưới và bên trên nó không có được nhuyễn. Mình đảo như vậy á, thì giúp cái máy nó xay được đều hơn. Thời gian xay thì rất là nhanh ha. Và Diễm lưu ý là mình xay á, nhuyễn nhưng mà cũng đừng có nhuyễn quá, ăn nó dễ ngán. Còn nếu mà mình xay nó còn thô quá đó thì khi mà pate nó chín á, nó không có cái độ kết dính. Nó như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Để cho pate nó có cái độ xốp, nó không có bị đặc á, thì Diễm có thêm ở đây là 2 lát bánh mì sandwich. Mình cũng có thể dùng bánh mì thường, bánh mì Việt Nam cũng được nha. Bánh mì sandwich á, thì nó mềm và nó xốp như vậy nè. 2 cái lát này thì Diễm cân được 75 gram. Và mình sẽ xé nhỏ rồi mình cho vào trong cái nước hồi nãy mình ngâm nấm đó. Cái nước này á, thì nó tạo cho cái pate chay nó có cái mùi thơm rất là đặc trưng. Mình dùng tay mình bóp ha, mình không có nên xay. Tại vì mình bóp như vậy nó không có nhuyễn lắm đó. Lúc mà Diễm ăn á, thì Diễm thấy giống như là cái bánh mì mình cảm nhận như là mỡ vậy đó. Nó rất là giống pate mặn. Sau khi bóp đều rồi thì mình cho cái bánh mì này vào chung với lại hỗn hợp nấm luôn. Ở đây Diễm có thêm 1 muỗng cà phê cỏ xạ hương khô, giúp cho pate nó có cái mùi thơm hơn. Còn nếu mà mình không có thì mình bỏ qua cũng được. Mình cho vào chung với lại hỗn hợp nấm luôn. Tiêu thì mình cho từ 1 cho tới 2 muỗng cà phê. Nếu mà mình thích ăn thiệt là cay thì mình cho 2 muỗng cà phê ha. Rồi bây giờ mình trộn lên cho thật là đều nha. Mình để ở trong cái cối này mình trộn luôn cho nó dễ. Lưu ý là trộn thật là đều, tại vì cái bánh mì nó đều vào thì giúp cho cái pate nó sẽ xốp hơn. Thì mình thích mình có thể để ra một cái khuôn lớn để mình hấp. Diễm thì Diễm chia ra từng cái khuôn nhỏ như vậy. Mỗi lần ăn mình lấy một cái khuôn ra nó tiện hơn. Và với công thức này thì Diễm chia được 6 cái khuôn nhỏ như vậy. Mình có thể mang đi hấp liền, nhưng mà để cho nó hấp dẫn hơn nhìn nó giống cái pate mặn thì Diễm có thêm một cái lát bánh mì sandwich như vậy. Và mình dùng cây cán bột mình cán cho cái bánh mì này nó dẹp ha. Cán cho nó dẹp và nó mỏng ra. Lúc mà làm công thức pate này thì anh Hùng có chia sẻ là mình có thể dùng cái vỏ bưởi đó để mình dắt xong mình làm giống như mỡ vậy đó. Nhưng mà thật ra như vậy thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Diễm thấy mình lấy cái bánh mì sandwich này nè, sau đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy, rồi mình cho lên trên cái miếng pate hoặc là mình lót ở dưới cái đế khuôn cũng được. Đó, mình cho lên trên. Một cái khuôn nhỏ dày thì Diễm thấy mình cho 3 miếng ha. Mình sắp đều lên. Và để cho nó thiệt là giống với lại mỡ đó thì Diễm có thêm 1 muỗng canh kem tươi. Nếu mà mình không có kem tươi, mình có thể thay bằng sữa tươi và bơ đều được. Rồi mình sẽ thấm lên trên cái miếng bánh mì như vậy. Thì khi mà mình hấp xong nhìn rất là giống mỡ luôn. Và mình ăn nó cũng béo béo, nó mềm mềm cũng ngon. 6 khuôn pate này thì nó vừa với lại cái xửng hấp tre có đường kính là 28 cm. Mình bắt cái nồi nước sôi và mình cho cái xửng pate này lên mình hấp. Mình để lửa trung bình nha, và mình hấp cái pate chay này trong khoảng thời gian từ 25 cho tới 30 phút. Diễm thấy mình hấp 25 phút là đủ rồi. Sau 25 phút mình mở ra, mình thấy nó sẽ phồng lên như vậy. Đó, mình nhìn ha, cái miếng bánh mì nhìn rất là giống mỡ luôn. Pate mình nhắc khỏi bếp lúc này nó còn rất là nóng. Diễm thấy mình sẽ lấy bơ để mình cho lên trên, vừa giúp cho cái pate nó thơm và khi mà mình ăn cái vị béo ngon.
Bơ này Diễm dùng bơ có muối, còn nếu mà mình không ăn được bơ động vật á, mình có thể dùng bơ thực vật, bơ Tường An cũng rất là thơm. Đó, bơ mình để nóng thì nó chảy ra như vậy, nhìn hấp dẫn lắm. Và pate chay này á, vừa hấp xong mình có thể ăn liền nha. Khi mà mình ăn liền á, thì nó rất là mềm, tùy mình thích. Khi mềm á, thì nó sẽ béo hơn, và cái vị á, Diễm thấy nó nhạt hơn. Để Diễm múc thử lên cho mình xem. Nhìn rất là giống pate mặn luôn. Còn đây là pate mà Diễm đã để trong tủ lạnh được 1 ngày. Cái này là lúc Diễm làm thử công thức đó. Thì mình cất vào trong tủ lạnh á, pate nó sẽ chắc hơn. Và khi ăn á, mình thấy cái vị nó cũng đậm đà hơn là pate lúc mà mình vừa hấp xong. Đó, mình múc lên ha, mình thấy pate á, nó không có bị dính khuôn, nó chắc và nó mịn lắm. Pate chay này á, mình cứ bảo quản trong tủ lạnh và mình ăn dần ha, được 1 tuần. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm pate chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.